Trong khi Mỹ phải mất gần 5 năm kể từ khi bắt đầu sản xuất loạt mới đưa ra hơn 50 chiếc F-35 đầu tiên, Trung Quốc lại đạt đúng cột mốc đó chỉ trong chưa đầy 12 tháng với J-35. Một sự chênh lệch thời gian quá lớn, quá bất thường, đến mức các chuyên gia quân sự phương Tây buộc phải xem xét lại toàn bộ những gì họ tưởng rằng mình hiểu về năng lực công nghiệp của Trung Quốc. Công nghệ tàng hình vốn đòi hỏi độ chính xác cực cao, vật liệu phức tạp và quy trình lắp ráp kéo dài. Vậy tại sao Trung Quốc lại rút ngắn được thời gian sản xuất xuống chỉ còn 1/5 so với Mỹ? Điều gì cho phép họ tiến gần tốc độ của dây chuyền tàng hình tiên tiến nhất thế giới mà Washington phải mất hàng thập kỷ mới xây dựng được? Và nếu Trung Quốc thực sự đẩy sản lượng lên 70 đến 100 chiếc mỗi năm, châu Á, Thái Bình Dương sẽ phải chuẩn bị cho điều gì? Hãy xem đến cuối video, bởi vì bí mật phía sau tốc độ này có thể làm thay đổi toàn bộ cán cân quân sự trong thập kỷ tới. Sự xuất hiện của J-35 đang tạo ra một trong những sự thay đổi bất ngờ nhất trong lịch sử phát triển máy bay quân sự của Trung Quốc. Trong bối cảnh cuộc chạy đua sức mạnh trên không ngày càng quyết liệt, Trung Quốc không chỉ giới thiệu một mẫu tiêm kích tàng hình mới, mà còn đẩy tốc độ sản xuất lên mức khiến toàn bộ giới quan sát phải kinh ngạc. Điều gây sốc nhất không chỉ là số lượng J-35 được xuất xưởng, mà là khoảng thời gian mà Trung Quốc cần để đạt được cột mốc ấy. Trong khi Mỹ từng mất gần 5 năm để đưa hơn 50 chiếc F-35 đầu tiên ra khỏi dây chuyền, Trung Quốc chỉ cần chưa đầy 12 tháng để đạt được con số tương tự với J-35. Đây không phải chỉ là một thành tựu công nghiệp thông thường, nó đặt ra câu hỏi liệu có phải Trung Quốc đang bước vào một giai đoạn mới, nơi họ có thể rút ngắn những giới hạn vốn được xem là bất biến trong công nghệ tàng hình. Tốc độ này không chỉ mang tính biểu tượng, nó phản ánh năng lực tổ chức và tối ưu hóa quy trình ở mức mà nhiều quốc gia khác chưa thể chạm tới. Một chương trình máy bay tàng hình thế hệ 5 thường bị kéo dài bởi hàng trăm bước kiểm định, nhiều giai đoạn thử nghiệm kết cấu và quá trình hoàn thiện các vật liệu có độ nhạy cao như lớp phủ hấp thụ sóng radar. Việc đẩy nhanh bất cứ công đoạn nào trong số đó đều có thể dẫn tới rủi ro lớn về hiệu suất chiến đấu. Tuy nhiên, Trung Quốc dường như đã tìm ra cách rút gọn thời gian mà vẫn duy trì tiêu chuẩn cần thiết. Điều này không chỉ giúp họ sản xuất nhiều hơn trong thời gian ngắn hơn, mà còn cho thấy họ đã tích lũy được kinh nghiệm đáng kể từ các chương trình trước đây như J-20 và FC-31. Những kinh nghiệm vốn mất hơn một thập kỷ để Mỹ hoàn thiện giờ đây được Trung Quốc áp dụng vào quy trình sản xuất J-35 một cách trơn tru hơn rất nhiều. Việc J-35 được đẩy mạnh sản xuất trong thời gian kỷ lục còn cho thấy mục tiêu chiến lược sâu xa phía sau. Trung Quốc không chỉ cố gắng tạo ra một máy bay tàng hình để bổ sung vào lực lượng, mà muốn xây dựng một đội hình tàng hình quy mô lớn trong thời gian ngắn nhất có thể. Châu Á, Thái Bình Dương hiện đang là khu vực có mật độ tiêm kích tàng hình thuộc loại cao nhất thế giới. Mỹ bố trí F-35 tại nhiều căn cứ quan trọng, Nhật Bản và Hàn Quốc đều sở hữu F-35 trong biên chế, và Australia đang tiếp nhận thêm nhiều chiếc mới. Điều này tạo ra áp lực buộc Trung Quốc phải tăng tốc nếu muốn duy trì vị thế trong cuộc cạnh tranh sức mạnh trên không. Việc sản xuất nhanh trở thành lời đáp trả trực tiếp của Bắc Kinh đối với sự hiện diện F-35 ngày càng dày đặc quanh biên giới chiến lược của họ. Một yếu tố khiến tốc độ sản xuất J-35 trở nên đáng quan tâm là cách Trung Quốc xây dựng dây chuyền của mình. Thay vì thực hiện từng bước thủ công như giai đoạn đầu của F-22 hay F-35, J-35 được thiết kế từ sớm để phù hợp với phương thức lắp ráp tuyến tính, nơi các mô đun được chế tạo đồng thời và gắn kết ở giai đoạn cuối. Điều này giải thích vì sao số lượng J-35 tăng mạnh chỉ sau một thời gian ngắn. Các nhà máy như Xinjiang dường như được chuẩn bị rất kỹ trước khi sản xuất hàng loạt bắt đầu. Những hình ảnh vệ tinh cho thấy nhiều khung máy bay được xếp thành hàng trong dây chuyền, điều hiếm thấy trong giai đoạn đầu của bất cứ chương trình stealth nào. Việc Trung Quốc nhanh chóng đạt sản lượng vài chục chiếc đề nghị rằng họ đã đạt mức ổn định kỹ thuật trước khi công bố sản xuất hàng loạt, trái ngược với cách Mỹ vừa sản xuất vừa thử nghiệm trong những năm đầu của F-35. Tốc độ sản xuất vượt trội của J-35 còn phản ánh sự trưởng thành của ngành công nghiệp quốc phòng Trung Quốc. Trong quá khứ, nhiều dự án gặp phải trì hoãn, bao gồm các vấn đề về động cơ và vật liệu tàng hình. Nhưng với J-35, những hạn chế này có vẻ đã được giảm thiểu đáng kể. Động cơ thế hệ mới tạo ra độ tin cậy cao hơn, quy trình kiểm định được rút gọn và các vật liệu composite quan trọng đã được nội địa hóa. Điều này giúp Trung Quốc không phải phụ thuộc vào nguồn cung bên ngoài, tránh được sự gián đoạn mà Mỹ từng phải đối mặt trong một số giai đoạn phát triển F-35. Khi chuỗi cung ứng hoàn toàn nằm trong lãnh thổ, tốc độ sản xuất trở thành thứ có thể kiểm soát và đẩy mạnh theo mục tiêu chiến lược. Nhìn rộng hơn, tốc độ này có thể làm thay đổi cách thế giới nhìn nhận về sức mạnh công nghiệp quân sự của Trung Quốc. Một chương trình máy bay tàng hình thế hệ 5 đòi hỏi năng lực tổ chức và công nghệ vượt xa mức trung bình. Khi một quốc gia có thể sản xuất hàng loạt mẫu stealth với tốc độ tương đương hoặc thậm chí vượt giai đoạn đầu của Mỹ, điều đó báo hiệu rằng cán cân công nghệ đang thay đổi nhanh hơn dự báo. Tốc độ không chỉ thể hiện số lượng máy bay mới, nó còn có thể định hình chiến thuật và chiến lược chiến tranh tương lai. Một lực lượng sở hữu hàng trăm tiêm kích tàng hình trong thời gian ngắn có thể đe dọa ưu thế trên không của bất kỳ đối thủ nào trong khu vực. Từ góc độ chiến lược, việc Trung Quốc đẩy mạnh sản xuất J-35 cho thấy họ đang chuẩn bị cho các kịch bản dài hạn. Những chiếc máy bay này có thể hoạt động từ các tàu sân bay Type 003, tạo ra một mạng lưới tàng hình trên biển rộng lớn. Nếu kế hoạch dụng J-35 kết hợp với J-20 trên đất liền được hoàn thiện, Trung Quốc sẽ trở thành quốc gia duy nhất ngoài Mỹ sở hữu hai dòng tiêm kích tàng hình được sản xuất với số lượng lớn. Đây là điều chưa từng xuất hiện trong lịch sử, và nó đặt ra nhiều câu hỏi về hướng đi của môi trường an ninh khu vực trong những năm tới. Trung Quốc rõ ràng đang gửi một thông điệp, họ không muốn chỉ theo kịp Mỹ trong công nghệ tàng hình mà muốn thu hẹp khoảng cách thời gian trong giai đoạn sản xuất. Khi Mỹ mất nhiều năm để hoàn thiện quy trình của F-35, Trung Quốc đã rút gọn quy trình cho J-35 xuống mức tối thiểu mà vẫn đạt độ ổn định cần thiết.
Đây là dấu hiệu của một đối thủ công nghệ thực sự, người không chỉ sao chép mà còn cải tiến quy trình theo cách phù hợp với ưu thế công nghiệp của mình. Nó khiến cuộc chạy đua stealth bước sang giai đoạn mới, nơi tốc độ và số lượng trở thành yếu tố quyết định. Để hiểu vì sao Trung Quốc có thể đẩy tốc độ sản xuất J35 lên mức chỉ cần 1/5 thời gian mà Mỹ từng mất khi tạo ra những chiếc F-35 đầu tiên, cần nhìn vào nền tảng công nghệ và tư duy công nghiệp mà nước này đã xây dựng trong nhiều năm qua. Công nghệ tàng hình vốn được xem là lĩnh vực khó nhất trong toàn bộ ngành hàng không quân sự. Nó đòi hỏi kiến thức sâu về vật liệu, khí động học, kỹ thuật hấp thụ sóng radar và quy trình chế tạo có độ chính xác cao hơn rất nhiều so với máy bay thế hệ cũ. Tuy nhiên, J35 lại không thể hiện những dấu hiệu của một chương trình bước vào sản xuất loạt với sự thận trọng và chậm rãi thường thấy. Thay vào đó, nó tiến vào giai đoạn hàng loạt với tốc độ cao bất thường, cho thấy Trung Quốc đã hoàn thiện nhiều bước quan trọng ngay trước khi chính thức công bố. Một trong những yếu tố quan trọng giúp Trung Quốc có thể sản xuất J35 nhanh như vậy là sự tích lũy công nghệ từ các dự án trước đây. Trong nhiều năm, chương trình J20 đóng vai trò là phòng thí nghiệm thực tế cho toàn bộ ngành công nghiệp hàng không quân sự Trung Quốc. Qua mỗi giai đoạn, họ dần cải thiện khả năng chế tạo khung thân, kiểm soát chất lượng vật liệu hấp thụ sóng radar và hoàn thiện các quy trình đóng kín giảm phản xạ radar trên bề mặt. Những kinh nghiệm này, vốn phải trả giá bằng hàng loạt thử nghiệm tốn kém thời gian, giờ đây được đưa vào J35 như những thành phần đã ổn định. Điều này khác biệt lớn so với Mỹ trong giai đoạn đầu của F-35, vốn phải vừa nghiên cứu, vừa chế tạo, vừa sửa lỗi, khiến tiến độ bị kéo dài trong nhiều năm. Trung Quốc cũng đã tiến hành chuẩn hóa thiết kế J35 theo hướng mô-đun hóa. Đây là điểm then chốt giúp gia tăng tốc độ sản xuất. Mỗi phần của máy bay, từ thân trước, thân giữa, khoang vũ khí đến cánh, đều được thiết kế để có thể chế tạo song song tại các phân xưởng khác nhau. Khi các mô-đun được chế tạo đồng thời, quá trình lắp ráp cuối cùng diễn ra nhanh hơn đáng kể so với cách sản xuất tuần tự truyền thống. Những hình ảnh vệ tinh và ảnh rò rỉ từ nhà máy Xinjiang cho thấy nhiều mô-đun J35 được đặt trong các dây chuyền khác nhau, sẵn sàng ghép nối. Điều này gợi ý rằng Trung Quốc đã chuẩn bị hạ tầng từ rất sớm và dây chuyền chỉ bật công tắc khi mọi thứ đã vào guồng. Đây là yếu tố mà giai đoạn đầu của F-35 không có được, khi Mỹ phải xây dựng từng bước và liên tục điều chỉnh thiết kế theo yêu cầu thực tế. Công nghệ vật liệu cũng đóng vai trò quan trọng. Các lớp phủ hấp thụ sóng radar của phương Tây vốn nổi tiếng khó chế tạo, khó bảo trì và mất rất nhiều thời gian để áp dụng lên thân máy bay. Nhưng Trung Quốc, qua nhiều năm nghiên cứu, đã chuyển sang sử dụng các vật liệu composite và lớp phủ thế hệ mới dễ sản xuất hơn và phù hợp cho dây chuyền tự động hóa. Sự khác biệt này giúp rút ngắn hàng giờ thậm chí hàng ngày trong quy trình sản xuất mỗi chiếc máy bay. Nếu công đoạn khó nhất trong chế tạo stealth đã được tối ưu hóa, việc tăng sản lượng chỉ còn phụ thuộc vào tốc độ lắp ráp và khả năng cung ứng linh kiện. Động cơ WS-19, dự kiến sử dụng trên J35, cũng thể hiện sự trưởng thành của công nghiệp động cơ Trung Quốc. Mặc dù không đạt mức hiệu suất tối đa như các động cơ phương Tây, WS-19 lại có lợi thế về khả năng sản xuất ổn định và quy trình chế tạo được nội địa hóa. Điều này cho phép Trung Quốc duy trì nguồn cung đều đặn cho dây chuyền J35, tránh tình trạng thiếu hụt động cơ từng khiến chương trình F-35 của Mỹ chậm tiến độ trong những năm đầu. Sự ổn định của động cơ không chỉ ảnh hưởng đến chất lượng bay mà còn quyết định trực tiếp đến tốc độ sản xuất. Một dây chuyền có thể tạo ra hàng chục khung máy bay mỗi năm cũng vô nghĩa nếu động cơ không đủ số lượng để lắp đặt. Hệ thống radar mảng pha chủ động và các cảm biến quang điện tử tích hợp trên J35 cũng được kế thừa từ J20 và một số chương trình thử nghiệm khác. Vì những thành phần này không phải phát triển từ đầu, Trung Quốc có thể đưa chúng vào sản xuất loạt mà không lo phát sinh lỗi lớn. Trong khi đó, F-35 của Mỹ phải trải qua một quá trình kéo dài để điều chỉnh phần mềm tích hợp các cảm biến một cách ổn định. Việc Trung Quốc chọn cách phát triển J35 sau khi đã tích lũy đủ dữ liệu và tự tin vào khả năng tích hợp cảm biến giúp họ tránh được điểm nghẽn mà Mỹ từng gặp trong giai đoạn đầu. Một yếu tố khác giúp Trung Quốc rút ngắn thời gian là cách tổ chức dây chuyền sản xuất. Các nhà máy như Xinjiang đã chuyển sang mô hình sản xuất công nghiệp đậm đặc, nơi mỗi công nhân không chỉ làm một công đoạn duy nhất mà có thể đảm nhiệm một chuỗi công việc liên quan. Bên cạnh đó, việc ứng dụng robot công nghiệp và tự động hóa trong các bước cần sự chính xác cao như cắt composite, phun phủ lớp hấp thụ radar và kiểm định cấu trúc giúp giảm thiểu sai sót và tăng năng suất. Không giống như các chương trình cũ dùng nhiều lao động thủ công, J35 là sản phẩm của một hệ sinh thái công nghiệp hiện đại hóa, nơi thời gian được tối ưu ở mọi bước. Chuỗi cung ứng nội địa hóa cũng là điểm khác biệt tạo lợi thế cho Trung Quốc. Mỹ trong giai đoạn đầu của F-35 phải phụ thuộc vào nhiều nhà thầu phụ ở nhiều quốc gia, khiến tiến độ chịu ảnh hưởng bởi các vấn đề vận chuyển, chính trị và sản xuất. Ngược lại, Trung Quốc tập trung phần lớn nhà cung cấp linh kiện trong phạm vi lãnh thổ, giúp việc điều phối dễ dàng hơn. Nếu có nhu cầu tăng tốc, chỉ cần điều chỉnh sản lượng ở vài nhà máy trọng điểm là đủ để tăng thêm số lượng máy bay xuất xưởng mỗi tháng. Điều này giúp Trung Quốc đạt được đà tăng sản xuất mà không phải trải qua các bước đàm phán hay kiểm định chéo rườm rà như nhiều quốc gia khác. Từ những phân tích này, có thể thấy tốc độ sản xuất J35 không phải là kết quả của một yếu tố đơn lẻ, mà là sự hội tụ của hàng loạt bước chuẩn bị kéo dài nhiều năm. Trung Quốc đã dồn lực phát triển nền tảng kỹ thuật, cải tiến quy trình và xây dựng hạ tầng sản xuất tương thích từ rất lâu trước khi J35 chính thức được công bố. Khi thời điểm đến, họ chỉ cần đẩy công tắc và dây chuyền đã sẵn sàng hoạt động với tốc độ cao. Điều này giải thích tại sao họ có thể đạt mức sản lượng mà giai đoạn đầu của F-35 không thể làm được. Thay vì lập lại mô hình của Mỹ, Trung Quốc chọn con đường riêng phù hợp với thế mạnh công nghiệp của mình. Nhờ đó, họ có thể tạo ra một chương trình stealth có tốc độ phát triển vượt xa dự đoán, thậm chí vượt qua những quốc gia từng dẫn đầu lĩnh vực này.
Tốc độ đó là dấu hiệu cho thấy J-35 không chỉ là một thành tựu công nghệ mà còn là lời tuyên bố về tham vọng chiến lược. Một dây chuyền có thể tạo ra hàng chục máy bay tàng hình trong thời gian ngắn đồng nghĩa với khả năng triển khai một lực lượng không quân thế hệ 5 đông đảo trong tương lai gần. Điều này, xét trên toàn cảnh cạnh tranh chiến lược toàn cầu, sẽ khiến mọi đối thủ của Trung Quốc phải tính toán lại. Khi số lượng có thể trở thành yếu tố quyết định, bất cứ quốc gia nào có khả năng sản xuất stealth nhanh hơn đều sở hữu lợi thế vượt trội trên bàn cờ chiến lược. Khi một quốc gia đạt được tốc độ sản xuất tiêm kích tàng hình nhanh bất thường, câu hỏi quan trọng không chỉ là họ làm điều đó bằng cách nào, mà còn là họ định sử dụng năng lực này để làm gì. J-35 không đơn thuần là một mẫu máy bay mới, nó là phần trung tâm trong chiến lược mở rộng sức mạnh không quân và hải quân của Trung Quốc trong nhiều thập kỷ tới. Một dây chuyền có thể tạo ra hàng chục tiêm kích tàng hình mỗi năm không tồn tại chỉ để trình diễn, mà để phục vụ một kế hoạch dài hơi liên quan đến thay đổi cấu trúc cán cân quyền lực trong khu vực. Trung Quốc hiểu rằng trong một môi trường xung đột hiện đại, ưu thế trên không chỉ đến từ công nghệ, mà còn là vấn đề số lượng và khả năng duy trì hoạt động trong thời gian dài. Vì vậy, sản xuất nhanh J-35 chính là nền tảng để thực hiện mục tiêu chiến lược vượt ra ngoài việc cạnh tranh kỹ thuật với Mỹ. Một trong những mục tiêu quan trọng nhất của Trung Quốc là hiện đại hóa lực lượng tàu sân bay. Những năm gần đây, nước này đã đưa vào biên chế các tàu sân bay ngày càng lớn và hiện đại hơn, trong đó Type 003 Fujian với hệ thống phóng điện từ là bước tiến lớn nhất. Tuy nhiên, tàu sân bay hiện đại chỉ thực sự phát huy sức mạnh khi có phi đội máy bay tàng hình phù hợp. J-35 chính là câu trả lời. Khả năng hoạt động trên tàu sân bay của nó cho phép Trung Quốc triển khai sức mạnh tàng hình trên biển, tạo ra một hạm đội mà trước đây chỉ có Mỹ mới sở hữu. Để một tàu sân bay hoạt động đầy đủ, cần hàng chục máy bay chiến đấu thế hệ 5 và con số đó nhân lên theo số lượng tàu sân bay trong biên chế. Điều này giải thích vì sao Trung Quốc đặt trọng tâm vào việc sản xuất nhiều J-35 trong thời gian ngắn. Mỗi chiếc xuất xưởng không chỉ là một phần của lực lượng không quân mà còn là mảnh ghép giúp hoàn thiện đội hình không chiến trên biển. Bên cạnh nhu cầu nội bộ, Trung Quốc còn có mục tiêu tạo ra một lực lượng tàng hình có thể cạnh tranh trực tiếp với mạng lưới F-35 đang lan rộng tại khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia và Mỹ đều triển khai hoặc vận hành F-35 trong các căn cứ chiến lược. Điều này tạo ra một vòng cung bao quanh các điểm quan trọng của Trung Quốc, khiến họ đối mặt với áp lực ngày càng lớn. Để đối phó, Bắc Kinh cần không chỉ công nghệ tương đương mà còn phải có số lượng đủ lớn để duy trì ưu thế trong trường hợp xảy ra xung đột kéo dài. Một phi đội nhỏ các máy bay tàng hình không thể làm thay đổi tình thế, chỉ có một lực lượng đông đảo, được sản xuất nhanh và phân bổ hợp lý mới tạo ra răn đe thực sự. Sự xuất hiện của J-35 với tốc độ tăng trưởng vượt hình dung chính là cách Trung Quốc bù đắp cho khoảng cách mà F-35 đã tạo ra từ trước. Một yếu tố khác thúc đẩy Trung Quốc sản xuất nhanh J-35 là khả năng xuất khẩu. Rất nhiều quốc gia trên thế giới mong muốn sở hữu tiêm kích thế hệ 5 nhưng không thể tiếp cận F-35 do hạn chế chính trị, điều kiện an ninh hoặc các yêu cầu khắt khe từ Mỹ. Trung Quốc nhìn thấy khoảng trống đó và coi J-35 là cơ hội để mở rộng ảnh hưởng quân sự thông qua thương mại vũ khí. Nếu J-35 chứng minh được tính ổn định và có giá thành cạnh tranh, nó có thể trở thành lựa chọn hấp dẫn cho nhiều nước tại Trung Đông, châu Phi hoặc Nam Á. Để làm được điều này, Trung Quốc phải chứng minh rằng họ có khả năng sản xuất nhanh, ổn định và đáp ứng các yêu cầu khắt khe của khách hàng quân sự. Những dây chuyền đang hoạt động ở Xinjiang không chỉ phục vụ quân đội Trung Quốc mà còn có tiềm năng trở thành công cụ mở rộng ảnh hưởng quốc tế. Vấn đề quan trọng là tốc độ sản xuất có thể thay đổi cán cân chiến lược như thế nào. Nếu Trung Quốc có thể đưa vào biên chế hàng trăm máy bay tàng hình trong vòng vài năm, điều này không chỉ thay đổi cấu trúc lực lượng của họ mà còn buộc các quốc gia khác phải điều chỉnh kế hoạch phòng thủ. Một lực lượng tàng hình lớn có thể tiếp cận không phận đối phương một cách khó phát hiện hơn, tăng hiệu quả của các chiến dịch tấn công tầm xa hoặc răn đe hạt nhân. Nó cũng buộc các nước trong khu vực phải đầu tư thêm vào hệ thống radar tầm xa, tên lửa phòng không thế hệ mới và các biện pháp chống tàng hình vốn rất tốn kém. Vì vậy, mỗi chiếc J-35 mới không chỉ là một phần của phi đội, mà còn là một thử thách chiến lược đối với các quốc gia lân cận. Tác động của tốc độ sản xuất còn vượt qua giới hạn khu vực. Trong bối cảnh cạnh tranh công nghệ giữa Mỹ và Trung Quốc ngày càng khốc liệt, J-35 là biểu tượng cho sự thay đổi cán cân kỹ thuật trong ngành hàng không quân sự toàn cầu. Trong nhiều thập kỷ, Mỹ là quốc gia duy nhất có khả năng sản xuất tiêm kích tàng hình với số lượng lớn. Nếu Trung Quốc có thể tiến gần hoặc thậm chí đạt mức tương tự trong tương lai, điều này báo hiệu rằng thời kỳ độc quyền trong công nghệ stealth đã kết thúc. Các quốc gia khác sẽ buộc phải đánh giá lại vị trí của mình trong cuộc đua công nghệ quốc phòng. Một thế giới nơi có nhiều quốc gia sở hữu công nghệ tàng hình số lượng lớn sẽ khác hoàn toàn với thời kỳ chỉ có Mỹ dẫn đầu. Một điểm đáng chú ý là Trung Quốc xây dựng J-35 như một phần của hệ sinh thái quân sự rộng lớn. Máy bay này không hoạt động độc lập mà được tích hợp vào hệ thống chỉ huy kiểm soát, vệ tinh do thám và các nền tảng chiến đấu khác. Sự kết nối này cho phép J-35 phát huy tối đa khả năng trong chiến tranh hiện đại. Khi số lượng máy bay tàng hình đạt đủ lớn, khả năng phối hợp nhiều nhóm tác chiến stealth trở nên khả thi. Điều này mở ra những chiến thuật mới mà Trung Quốc trước đây không thể thực hiện. Ví dụ, một nhóm nhỏ J-20 có thể dẫn đường cho một nhóm lớn J-35 tiếp cận mục tiêu. Hoặc các máy bay tàng hình hải quân từ tàu sân bay có thể phối hợp với lực lượng trên đất liền để tạo ra thế tấn công từ nhiều hướng. Những khả năng này chỉ trở nên thực tế khi tốc độ sản xuất đủ nhanh để tạo ra lực lượng lớn. Nhìn từ chiều sâu chiến lược, J-35 là một công cụ để Trung Quốc định hình môi trường an ninh trong nhiều năm tới. Việc sản xuất nhanh không chỉ thể hiện sức mạnh công nghiệp mà còn thể hiện quyết tâm của họ trong việc mở rộng phạm vi ảnh hưởng. Trong các khu vực tranh chấp như Biển Đông hoặc eo biển Đài Loan, sự xuất hiện của các máy bay tàng hình với số lượng lớn sẽ thay đổi cách các nước đánh giá rủi ro và cơ hội.
Một lực lượng không quân có thể triển khai stealth từ đất liền lẫn tàu sân bay, tạo ra áp lực lớn đối với bất kỳ đối thủ nào. Điều này có thể khiến các quốc gia lân cận phải tăng ngân sách quốc phòng và tìm kiếm liên minh mạnh hơn, tạo ra vòng xoáy cạnh tranh an ninh mới. Từ dây chuyền sản xuất đến chiến trường, J-35 cho thấy rằng Trung Quốc không chỉ đang xây dựng một máy bay, mà đang xây dựng một năng lực chiến lược. Tốc độ sản xuất nhanh là bằng chứng rằng họ không muốn đợi đến 10 năm hay 20 năm để hoàn thiện lực lượng. Họ muốn một lực lượng tàng hình đông đảo ngay trong thập kỷ này. Nếu kế hoạch này tiếp tục, Trung Quốc có thể sẽ là nước thứ hai sau Mỹ sở hữu đội ngũ máy bay tàng hình với số lượng đủ lớn để triển khai trên nhiều mặt trận. Đó chính là lý do tại sao mọi con mắt đều hướng về J-35, không chỉ để xem nó có thể bay tốt đến đâu, mà để xem nó có thể xuất hiện với tốc độ nhanh đến mức nào. Khi nhìn lại toàn bộ quá trình phát triển và tăng tốc sản xuất J-35, có thể thấy rõ rằng Trung Quốc không chỉ đang chế tạo một mẫu máy bay chiến đấu mới, mà đang định hình lại cách thế giới hiểu về năng lực công nghiệp quân sự của họ. Từ việc rút ngắn thời gian sản xuất xuống chỉ còn một phần nhỏ so với giai đoạn đầu của chương trình F-35 của Mỹ, đến việc xây dựng một dây chuyền có khả năng tạo ra hàng chục chiếc mỗi năm, J-35 không còn là một dự án thử nghiệm mà trở thành nền tảng chiến lược cho tham vọng lâu dài của Bắc Kinh. Điều đáng chú ý là sự tăng tốc này không diễn ra một cách ngẫu nhiên, nó đến từ hàng loạt bước chuẩn bị kéo dài nhiều năm. Từ việc tích lũy kinh nghiệm trên J-20, tối ưu hóa vật liệu tàng hình, mô đun hóa thiết kế, đến việc nội địa hóa toàn bộ chuỗi cung ứng. Tất cả hợp lại thành một hệ thống sản xuất mà rất ít quốc gia có thể đạt được trong một khoảng thời gian ngắn như vậy. J-35 cũng cho thấy Trung Quốc đang chuyển từ tư duy phát triển công nghệ đơn lẻ sang tư duy tạo ra sức mạnh tổng hợp. Một máy bay tàng hình không thể tạo ra thay đổi chiến lược nếu nó tồn tại chỉ với vài chiếc. Nhưng một lực lượng tàng hình hàng trăm chiếc, có khả năng phối hợp với tàu sân bay, radar tầm xa, vệ tinh và mạng lưới chiến đấu hợp nhất, lại có khả năng làm nghiêng cán cân sức mạnh trong toàn khu vực. Trung Quốc không giấu tham vọng đó. Việc họ chuẩn bị một hạm đội tàu sân bay thế hệ mới, đầu tư mạnh vào tên lửa chống hạm, nâng cấp hệ thống cảnh giới và đẩy nhanh nhiều dự án trên không khác cho thấy J-35 chỉ là một phần trong bức tranh lớn hơn. Một bức tranh trong đó Trung Quốc không muốn chỉ bắt kịp Mỹ, mà muốn tạo ra ưu thế riêng trong môi trường tác chiến của chính họ. Tốc độ luôn là yếu tố khó đoán trong bất kỳ cuộc đua công nghệ nào. Ai có thể rút ngắn thời gian hơn sẽ nắm lợi thế trước khi đối thủ kịp điều chỉnh. Trung Quốc hiểu rõ điều đó và áp dụng vào chương trình J-35 một cách triệt để. Nếu tốc độ sản xuất hiện tại được duy trì hoặc gia tăng, viễn cảnh Trung Quốc sở hữu một lực lượng chiến đấu cơ tàng hình lớn thứ hai thế giới chỉ trong vài năm nữa không còn là điều viển vông. Điều này khiến các quốc gia trong khu vực và cả Mỹ phải đánh giá lại chiến lược của mình, bởi ưu thế tàng hình từng là lợi thế tuyệt đối thì nay đang bị thu hẹp nhanh chóng. J-35 là lời nhắc rằng cuộc đua công nghệ quân sự không bao giờ đứng yên, và bất kỳ quốc gia nào chậm lại dù chỉ một nhịp cũng có thể bị bỏ lại phía sau. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu hơn về các chương trình vũ khí hiện đại, những thay đổi chiến lược quân sự và những cuộc chạy đua công nghệ đang định hình tương lai, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến những góc nhìn chân thực, những phân tích sắc bén và những câu chuyện nằm sau các hệ thống vũ khí đang làm thay đổi thế giới từng ngày.